Bạn có bao giờ thắc mắc điều gì sẽ xảy ra khi ai đó có thêm một nhiễm sắc thể hay không? Tức là vì sao việc có thêm một nhiễm sắc thể lại biến thành một rối loạn nặng nề như vậy? Cơ chế đằng sau nó là gì? Cảm ơn các bạn đã ghé thăm Thư viện Nhỏ. Đây là nơi mà chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những câu hỏi thú vị về khoa học và cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy nội dung này hữu ích, hãy giúp mình một lượt thích và bấm nút đăng ký để chúng ta cùng nhau khám phá thêm nha. Đầu tiên thì mình biết con người sẽ có 23 cặp nhiễm sắc thể chứa tất cả thông tin di truyền của chúng ta. Mỗi cặp bao gồm một nhiễm sắc thể từ mẹ và một nhiễm sắc thể từ bố. Ví dụ như khi một người có 3 bản sao của nhiễm sắc thể số 21, một tình trạng được gọi là trisomy 21 hoặc hội chứng Down sẽ xảy ra. Nhiễm sắc thể bổ sung này làm thay đổi cách phát triển cơ thể và não bộ của một người. Để hiểu điều này, chúng ta cần biết một số khái niệm của di truyền học cơ bản. Gen là các đoạn DNA được tìm thấy trên nhiễm sắc thể, cung cấp các hướng dẫn để tạo ra protein. Protein rất quan trọng đối với hầu hết mọi chức năng trong cơ thể chúng ta, từ xây dựng mô đến điều chỉnh các phản ứng hóa học. Với một nhiễm sắc thể dư thừa, một số gen tạo ra quá nhiều protein. Điều này có thể phá vỡ sự cân bằng của sản xuất protein và dĩ nhiên nó có thể ảnh hưởng đến cách mà một tế bào tăng trưởng và phát triển. Đầu tiên là bộ não. Gen DRK1A nằm trên nhiễm sắc thể số 21, có chức năng là điều chỉnh số lượng tế bào thần kinh trong não. Khi có thêm một bản sao, nó sẽ gây ra tình trạng sản xuất quá mức một loại protein, từ đó làm giảm số lượng tế bào thần kinh trong não và gây ra ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng đến khả năng nhận thức và học tập của con người. Những người mắc hội chứng Down thường gặp khó khăn trong học tập và phát triển nhận thức, họ chậm hơn những người khác. Tiếp theo cũng là một gen được tìm thấy trên nhiễm sắc thể số 21, đó là gen SOD1. Gen này có liên quan đến việc bảo vệ tế bào khỏi stress oxy hóa. Đây là một tình trạng có quá nhiều phân tử phản ứng có thể làm hỏng tế bào. Những tưởng nhiều gen SOD1 thì các tế bào sẽ được bảo vệ tốt hơn, nhưng mà không. Việc có thêm bản sao của gen SOD1 lại làm tăng stress oxy hóa cho tế bào, làm các tế bào dần dần bị viêm và dẫn đến chết tế bào. Điều này có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và chức năng của các cơ quan hay các hệ thống khác nhau trong cơ thể. Vậy thì ở thực vật tình trạng này diễn ra như thế nào? Tại sao các trường hợp hệ đa bội ở thực vật là có lợi, không giống như đa bội ở động vật? Ở thực vật, các bộ nhiễm sắc thể bổ sung thực sự có thể là có lợi. Nó có thể khiến cho cây cối có kích thước lớn hơn, tăng trưởng nhanh hơn và cứng cáp hơn. Hiện tượng đa bội ở thực vật thường dẫn đến sự gia tăng số lượng tế bào và kích thước tổng thể. Ví dụ như nhiều cây đa bội duy trì số lượng tế bào giống như cây lưỡng bội, nhưng phát triển các cơ quan và cơ thể lớn hơn hẳn. Ngược lại, các thể đa bội ở động vật thường có xu hướng giảm tổng số lượng tế bào, nhưng vẫn duy trì cơ quan cũng như kích thước cơ thể tương tự như các thể lưỡng bội của chúng. Đây là bất lợi lớn đối với động vật. Vì vậy, ở động vật bao gồm cả con người, sự cân bằng của vật chất di truyền khó khăn hơn nhiều. Hệ thống của chúng ta được tinh chỉnh để hoạt động với một lượng thông tin di truyền cụ thể. Bất kỳ sai lệch nào, chẳng hạn như nhiễm sắc thể dư thừa hoặc là thiếu hụt, đều có thể phá vỡ sự cân bằng này và gây ra những vấn đề nghiêm trọng, như chúng ta đã thấy với hội chứng Down. Cho nên mặc dù ý tưởng có thêm một nhiễm sắc thể có vẻ hấp dẫn, nhưng thực tế là cơ thể chúng ta có thể hoạt động tốt là dựa vào sự cân bằng chính xác của thông tin di truyền. Trường hợp hội chứng Down minh họa cho việc một nhiễm sắc thể dư thừa có thể dẫn đến nhiều thách thức về phát triển và sức khỏe như thế nào. Nhưng về tương lai thì sao? Có thể nào những tiến bộ trong lĩnh vực di truyền học sẽ một ngày nào đó cho phép chúng ta tận dụng thêm nguồn vật liệu di truyền nhằm phục vụ cho lợi ích của chính mình hay không? Mình rất muốn nghe suy nghĩ của các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem hết video.